Đấy, các anh em nhìn thấy là công tơ giờ đã quay chậm hơn. Đấy, cái tốc độ của công tơ các anh em có thể nhìn thấy là nó đã chậm hơn lúc ban đầu so với lúc ban đầu. Cùng các anh em test xem sau khi mình lắp cái điện trở vào vị trí cầu nối của cái công tơ này thì ta sẽ cắm quạt xem là công tơ chạy như thế nào. Đây là mình cắm một cái quạt này, các anh em thấy là công tơ hầu như là không quay. Đấy, các anh em nhìn kỹ hơn, công tơ hiện tại là công tơ mình nhìn thấy là nó không quay. Mình cắm cái quạt thứ hai này. Đấy, vậy thì hai công tơ hai cái quạt. Đây các anh em nhìn thấy là hai cái quạt đang bật, cả hai cái quạt thì đều là không phải quay. Quạt thứ hai này. Đấy, mình đang cắm hai cái quạt. Xin chào các anh em quay trở lại với kênh Sáng Chế 2. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm một video và giới thiệu với các anh em về một cái thiết bị là có tên là tiết kiệm điện năng, và mình sẽ cùng với các anh em sẽ tìm hiểu xem là cái thiết bị này thì nó sẽ liệu là có tiết kiệm được điện năng như là nó quảng cáo không. Và đây là chúng ta thấy là nó để là tiết kiệm được 40% điện, và mình sẽ cùng các anh em là tìm hiểu và khám phá, sẽ mở cái thiết bị này ra để xem nó có cái gì ở trong, và chúng ta sẽ thực hành thử test thử xem là liệu là cái thiết bị này thì nó tiết kiệm được điện như thế nào, và mình sẽ cùng với các bạn test các cái cách để ta xem là có thể giảm được cái số điện tiêu dùng trên cái công tơ hay không, và theo cái cách nào là hiệu quả nhất. Vậy thì bây giờ thì mình sẽ cùng các anh em là đi vào thử nghiệm và sẽ thực hành. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một số những cái đồ để ta sẽ thực hành thử nghiệm với cái thiết bị này, và một số những cái linh kiện, một số những cái đồ mà mình sẽ sử dụng trong cái việc là để làm cho cái công tơ điện nó có thể là chạy chậm hơn. Vậy thì bây giờ thì anh em sẽ cùng mình trước tiên là sẽ cắm cái thiết bị này vào ổ điện, và chúng ta sẽ khám phá xem là liệu là cái đồng hồ điện năng, chính là cái công tơ đấy, là xem là nó có thay đổi như thế nào khi mà ta cắm cái thiết bị này vào hay không. Và ở đây thì mình đã chuẩn bị một cái ấm siêu tốc để chúng ta cùng xem là cái khi chưa cắm cái thiết bị này vào và cắm cái thiết bị này vào thì nó khác nhau như thế nào. Bây giờ thì các em sẽ xem cận cảnh hơn. Đây là cái công tơ, và mình sẽ dựng nó lên một chút để cho các anh em xem cái vòng quay của nó, xem nó quay như thế nào, và liệu là khi ta cắm vào thì nó như thế nào. Đây là cái ổ điện mình đã cắm cái dây để đấu vào công tơ rồi. Dây 1 và dây 3 chính là dây vào, và dây 2 và dây 4 chính là dây ra. Vậy thì bây giờ thì mình sẽ cắm vào cái đường ra của công tơ. Đây, các anh em có thể nhìn kỹ hơn, mình đã đấu cái đường ra của công tơ vào cái ổ điện này. Vậy thì trước tiên là mình sẽ sử dụng cái phích cắm của ấm siêu tốc, mình cắm vào ổ điện và mình sẽ bật cái ấm siêu tốc lên để các anh em sẽ xem là cái tốc độ quay của cái công tơ nó như thế nào. Đây, mời anh em cùng xem. Mình đã cắm rồi, bây giờ mình sẽ bật. Đấy, anh em có thể nhìn cái tốc độ quay của công tơ cận cảnh hơn cho anh em nhìn thấy. Đây, mình sẽ giơ máy quay sát hơn. Các em nhìn thấy là khi chưa cắm cái thiết bị tiết kiệm điện năng, bây giờ mình sẽ cắm cái thiết bị này vào để anh em xem là nó có tiết kiệm được như là nó quảng cáo hay không. Đấy, bây giờ thì các anh em đã thấy là cái đèn báo của cái thiết bị này đã sáng rồi, và các anh em nhìn lại công tơ về tốc độ quay, các anh em thấy là nó quay như thế nào.
Đấy, các anh em nhìn thấy rõ chưa? Đấy, mình rút ra và cắm lại cho anh em nhìn xem là cái thiết bị này khi cắm vào rút ra nó thế nào. Bây giờ là mình rút ra và bây giờ thì mình lại sẽ cắm vào. Đấy, mình cắm vào để các anh em nhìn thấy là bóng điện nó đã sáng đèn lên và công tơ thì nó vẫn quay như thế, không hề có một tí thay đổi nào hết. Vậy thì các anh em thấy là cái thiết bị này là nó quảng cáo là tiết kiệm được 40% điện năng. Tuy nhiên thì nó không hề có tác dụng tiết kiệm điện gì cả. Và nó công tơ thì vẫn quay bình thường như thế. Có nghĩa là cái chỉ số điện nó vẫn tốn giống nhau. Ok, bây giờ thì mình sẽ rút thiết bị này ra và mình tắt cái bình ấm siêu tốc này đi. Bây giờ thì mình sẽ cùng các anh em là khám phá cái này xem ở trong nó thiết kế như thế nào. Và nó quảng cáo là tiết kiệm được 40% điện năng thì như chúng ta vừa thử là nó không hề có tác dụng. Vậy thì bây giờ mình sẽ cùng các anh em là gõ nó ra. Cái này nó thiết kế nó không hề có một cái ốc, cái vị trí nào vặn ốc cả, có nghĩa là nó gắn keo cái vỏ vào. Và ở trong đây thì nó có một cái mạch điện và nó thiết kế cái gì đó nó cũng khá là nặng. Nó thiết kế là tầm khoảng 3-4 lạng gì đó, 300-400 gram. Bây giờ thì mình sẽ cùng các anh em là gõ nó ra. Mình sẽ mở nó ra xem là nó có cái gì trong. Anh em sẽ mình xem. Mình sẽ cậy ra xem là nó có cái gì ở trong. Cái hàng này là hàng của Hồng Kông nhé. Anh em nhìn thấy là đấy, nó đề là của Hồng Kông này và tiết kiệm điện năng 40% này. Đấy, 220V 5000W. Đấy, quảng cáo ghê lắm. Các anh em thấy chưa? Bây giờ thì cái này mình mở ra xem là nó thế nào. Nó không hề có một vị trí nào để ta vặn ốc cả. Có nghĩa là phải đục ra các anh em ạ. Bây giờ sau một thời gian là mình đã cậy, nó khá là khó khăn để cậy được ra. Và cậy ra rồi thì các anh em nhìn thấy bên trong này nó có nhìn thấy cái gì không? Đấy, nó như là nó đổ cái nhựa đường và đá đấy, nó thành một cái cục. Nó rất là nặng và chắc chắn là bên trong này nó chỉ có mỗi một cái mạch nó chuyển điện 220 sang để sáng cái bóng led ở dưới thôi, để chứng tỏ đây là cái một cái sự lừa dối, một cái sự nó chỉ là đánh vào tâm lý của cái người tiêu dùng là muốn sử dụng nhiều điện mà lại không phải trả tiền điện nhiều. Đấy, các anh em nhìn thấy bên ngoài vỏ thế này, nhưng ở trong thì thế này. Đấy, nó chỉ như một cái đống đá ngoài đường mà nó đổ như đường vào đấy. Nó cho vào đấy, các anh em có thể nhìn kỹ. Đấy, thấy chưa? Nó chả có một cái gì ở trong cả. Và trong này thì nó chỉ có một cái tí cái dây điện ở đây, thì theo mình nghĩ là nó chỉ có dây bóng led để nó ra cái đèn led đây, và nó có qua một con điện trở để cho nó giảm cái dòng điện 220 xuống để cho nó sáng cái bóng led thôi. Có mỗi như thế thôi, chả có cái gì cả. Đấy, vậy như thế là nó đã lừa đảo người tiêu dùng và nó đánh vào tâm lý là muốn dùng nhiều điện mà lại trả tiền ít. Đấy, các anh em thấy. Vậy thì tốt nhất là các anh em sẽ đừng bao giờ là tin rằng có những cái thiết bị mà tiết kiệm điện mà quảng cáo để bán nhé. Tất cả các cái thiết bị đó 100% là lừa đảo và nó chỉ đánh vào cái tâm lý của người tiêu dùng để nó thu lợi bất chính thôi. Vậy thì tất cả các thiết bị như thế đều là nó làm rất đơn giản, là có một cái mạch điện vào và nó chỉ có là ăn điện thêm chứ không bao giờ tiết kiệm được điện nha. Nó chỉ có sáng cái bóng led lên để nó đánh lừa tâm lý các bạn thôi. Đấy, ok. Vậy thì cái này mình vứt ra ngoài thôi. Bây giờ thì không có khám phá gì với nó nữa vì nó chả có gì để khám phá cả. Ok, bây giờ thì mình sẽ cùng anh em là để xem cái cách vậy thì làm thế nào để ta có thể giảm được cái số điện mà ta dùng trên công tơ. Vậy thì để mà giảm được cái số điện trên công tơ thì các anh em thấy là bây giờ mình sẽ thử đến cách thứ hai.
là mình sẽ sử dụng các cái cục nam châm, các cái viên nam châm với cái tử tính rất là mạnh. Cái nam châm này thì mình lấy từ cái bánh xe đạp điện này. Đấy, cái tử tính nó rất là mạnh, cách khoảng 5 cm, 4-5 cm là nó đã hút dính chặt lại rồi. Và đây các bạn nhìn thấy là nó rất là mạnh. Đấy, vậy thì bây giờ mình sẽ sử dụng những viên nam châm này, mình sẽ để xung quanh cái công tơ này để xem là liệu nó có làm thay đổi cái tốc độ của cái mô men của motor để nó quay số hay không. Bây giờ thì mình sẽ cùng anh em sẽ cùng test. Mình sẽ sử dụng băng dính để dính những cái viên nam châm này ở các vị trí khác nhau. Đấy, xung quanh cái mặt của công tơ. Anh em xem là liệu là ta tác động bên ngoài thế này thì có tác dụng gì không. Ok, cái này thì mình có thể để một cục to luôn đi, nó có tác dụng gì không. Ok, bây giờ thì cái phần là gắn nam châm vào thì mình đã gắn thử rồi. Anh em thấy đây, có thể để cả một viên ở dưới này đi và xem là nó thế nào. Bây giờ mình sẽ tiếp tục là bật cái bình cái ấm siêu tốc này lên, xem là cái độ vòng quay của cái motor, cái công tơ này, cái đồng hồ đo điện này, xem nó có thay đổi gì không hay nó vẫn nhanh như thế. Ok, giờ mình bật lên các anh em cùng xem. Đây, mình sẽ để cận cảnh hơn cho anh em nhìn thấy cái đồng hồ công tơ. Đấy, các anh em thấy là vậy thì cái vòng quay nó cũng không hề thay đổi, có nghĩa là cái tốc độ và cái nó báo cái tiêu thụ điện năng vẫn là không hề thay đổi, giống như là ta chưa gắn. Vậy thì bây giờ cái cách này cũng không có tác dụng gì, mình lại sẽ tắt cái bình cái ấm này đi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục. Rồi, vậy thì cái việc mà để các viên nam châm ở xung quanh của cái công tơ đo điện thì cũng không có tác dụng để làm cho nó chạy chậm nha. Vậy thì anh em thấy là cái cách này cũng không có hiệu quả gì cả. Ok, cái cách này cũng bỏ ra. Vậy bây giờ thì mình sẽ cùng các anh em tiếp tục để xem là còn cách nào nữa không. Vậy thì để cho cái công tơ này nó mà chạy cái vòng quay chậm hơn thì ta chỉ còn cách là phải tác động vào bên trong công tơ, hoặc là cách thứ hai là ta phải tác động vào cái vị trí cái cọc ở trên công tơ này. Đây, các anh em có thể nhìn thấy cái đây là cái vị trí cái cọc điện để nó có cái cầu nối đấy. Các anh em có thể nhìn kỹ hơn. Vậy thì cái cầu nối này, nếu các anh em mà tác động vào cái này, nếu ta vặn hai cái cực này ra, hai cái cực cầu nối này mà vặn ra thì nó cũng sẽ làm công tơ không quay được. Vậy thì ta bắt buộc là không vặn cái đó ra được. Vậy thì ta chỉ còn cách là thử xem, nếu như bây giờ ta sử dụng một con điện trở nhỏ, ta sẽ sử dụng một con điện trở nhỏ như thế này. Đây, các anh em nhìn thấy đây, mình có thể giơ cái con điện trở này vì nó rất là nhỏ nên là mình sẽ giơ lên và sẽ phải sử dụng kính lúp cho các anh em nhìn thấy số nha. Anh em có nhìn thấy số của nó không? Đấy, số của con điện trở này đây, đưa xa chút cho các anh em nhìn xem có rõ không. Đó là số 242 nhá. Con điện trở dán có số là 242. Đấy, có số là 242, các anh em nhìn được thì nhìn, không mình đọc số đâu. Cái con điện trở này thì mình lấy từ các cái bo nguồn điện tử, các cái ví dụ đây cái bo nguồn đa năng chẳng hạn, hoặc là một số các cái bo mạch điện tử như là cục nạp điện thoại vân, thì có rất nhiều các cái loại điện trở dán như thế này. Và đây là cái con mà nó đề 242, có nghĩa là khoảng hơn 2 kilo ohm, 2k ohm nhá. Vậy thì cái con điện trở này thì ta sẽ phải đấu vào cái vị trí
Ở đây thì mình sẽ rút cái nguồn cấp cho công tơ đi, rút nguồn này ra thì mình sẽ cùng với các anh em đấu ở vị trí này. Mình xem là ở đây là mình chỉ test thôi nhá, test cho các anh em thấy là cái này thì vẫn phải tác động vào thì với, chứ không tác động vào thì sẽ không bao giờ là công tơ nó chạy chậm hơn được. Những cái việc tác động này là không được phép. Ở đây là ta chỉ làm thí nghiệm đấy nhá. Một đầu thì các anh em sẽ vặn vào cái con ốc bên này đấy, các anh em quấn cái dây đồng vào đây đấy. Và đầu còn lại thì ta quấn một con ốc bên này, và cái cầu này thì ta sẽ sử dụng cái băng dính. Ta sẽ sử dụng băng dính, ta dán cái mặt ở bên dưới, ở bên trên của cái cầu này lại, với mục đích là không cho nó tiếp xúc giữa cái cực ốc của ta vặn vào đấy, nó không tiếp xúc điện được. Vậy thì coi như là giống như là ta vô hiệu hóa cái cầu này đi. Đấy, đây là mình đang thử nghiệm cho các anh em thấy nha. Ok, vậy thì bây giờ thì mình sẽ để lại vào vị trí đó để mình vặn ốc lại. Đây là cái cầu để vặn ốc, và ở đây thì cái con điện trở mình đã đấu vặn một đầu của cái con ốc này bằng cách là mình hàn hai cái sợi dây đồng nhỏ hai bên của cái đầu của cái con điện trở 2 kg ohm nha. Ok, mình sẽ đây, đầu kia mình sẽ xoắn cái dây đồng vào cái con ốc bên này. Ok, thì có nghĩa là hai con ốc hai bên mình đấu vào cái điện trở, và mình đưa cái cầu này vào. Trước tiên là mình sẽ phải vặn. Ok, vậy thì các em nhìn thấy đây là mình đã vặn cái con điện trở vào vị trí của cái cầu nối ở trên cái công tơ. Đấy, con điện trở rất là nhỏ. Bây giờ thì mình sẽ cùng các anh em là sẽ test xem cái công tơ này thì bây giờ sau khi mình đã đấu cái đó vào thì nó chạy như nào. Đầu tiên là tôi sẽ đo cái cực âm dương, nguồn điện cấp này, cực dương. Ok, cực dương sẽ cắm cái cực dương nha. Ok, bây giờ thì các anh em sẽ nhìn xem là sau khi mà đã đấu cái con điện trở vào vị trí của cái cầu và nó, bây giờ mình sẽ bật cái này xem là nó thế nào. Đấy, các anh em thấy là công tơ bây giờ là nó đã quay rất là chậm, nó đi rất là từ từ thôi. Mình sẽ vặn chặt cái này hơn, nó tiếp xúc tốt hơn.
Đấy, các anh em nhìn thấy là công tơ giờ đã quay chậm hơn. Đấy, cái tốc độ của công tơ các em có thể nhìn thấy là nó đã chậm hơn lúc ban đầu, so với lúc ban đầu khá là nhiều. Đấy, so với tốc độ của một cái ấm đun nước này thì nó chỉ còn khoảng bằng một nửa lúc đầu thôi. Cái tốc độ của vòng tua đấy, các em có thể nhìn cận cảnh hơn. Đấy, nó chậm hơn. Ok, vậy thì mình tắt đi. Bây giờ mình sẽ cùng các anh em test xem sau khi mình lắp cái điện trở vào vị trí cầu nối của cái công tơ này thì ta sẽ cắm quạt xem là công tơ chạy như thế nào. Đây là mình cắm một cái quạt này, các anh em thấy là công tơ hầu như là không quay. Đấy, các anh em nhìn kỹ hơn, công tơ hiện tại là công tơ mình nhìn thấy là nó không quay. Mình cắm cái quạt thứ hai này. Đấy, vậy thì hai công tơ hai cái quạt. Đây các anh em nhìn thấy là hai cái quạt đang bật, cả hai cái quạt thì đều là công tơ không quay. Quạt thứ hai này. Đấy, mình đang cắm là hai cái quạt nha, đây cũng không quay. Bây giờ thì mình sẽ bật cái ấm số tốc, có nghĩa là phải dùng đến dòng điện cao thì bắt đầu là công tơ mới quay. Bây giờ mình sẽ rút quạt ra này, mình bật sang ấm siêu tốc này, các anh em sẽ nhìn công tơ này. Đấy, các anh em thấy là bật ấm siêu tốc là công tơ mới quay, có nghĩa là phải dùng đến các thiết bị điện cao cao một chút thì là công tơ mới quay. Đấy, bây giờ mình rút ấm siêu tốc ra này, dừng và mình cắm quạt này, cắm bật hai quạt luôn này. Đấy, các anh em nhìn thấy hai quạt công tơ cũng vẫn không quay nhá. Đấy, các anh em nhìn thấy hai quạt luôn. Đấy, mình đang cắm cả hai quạt. Quạt sau mình đây, quạt này và chúng ta cùng xem công tơ này. Đấy, bây giờ thì mình lại rút quạt ra, mình cắm ấm siêu tốc này. Đấy, các anh em thấy là công tơ đã bắt đầu quay rồi đúng không? Đấy, vậy thì khi ta tác động vào cái cầu đó, ta thay bằng con điện trở đó là công tơ khi nó đo là nó đã chạy giảm đi được một nửa. Bằng với những thiết bị mà ăn ít điện ấy thì nó sẽ không quay được, và chỉ nhất những thiết bị cao một chút thì nó mới quay. Đây là một cái thử nghiệm của mình về cái việc là để cho cái công tơ mà nó chạy chậm hơn được thì chúng ta phải bắt buộc phải tác động vào công tơ, và cái cách tác động mà phải tháo công tơ ra để làm cho nó siết các cái con ốc ở trong ấy thì ta không thể làm. Vì ở đây thì các anh em thấy là tất cả công tơ là đều được kẹp chì, đấy là kẹp chì trên và kẹp chì dưới. Đấy, nên là cái việc đó là ta không thể, và cái việc đó là bị cấm, ta không được làm. Và vậy thì cái việc mà mua các cái thiết bị để sử dụng mà nó quảng cáo là cắm vào điện để nó tạo ra tần số để nó làm cho công tơ quay chậm ấy, cũng là cái điều mà không thể nha. Cái điều đó là điều mà nó không thiết thực nha. Cái điều này là điều nó chỉ là tâm lý chiến, nó làm cho chúng ta là nghĩ rằng là nó tiết kiệm, chứ còn thực tế là nó không tiết kiệm được. Vậy thì còn cái việc mà ta phải tác động vào công tơ thì cái điều đó là cái điều mà không được phép, và ở đây thì mình chỉ làm thử nghiệm thôi nha, các anh em không làm theo. Và đây là mình thử nghiệm là để mà nó chạy chậm được thì bắt buộc là phải tác động vào công tơ. Vậy thì chỉ còn một cái cách duy nhất mà chúng ta muốn tiết kiệm điện năng thì chúng ta chỉ bằng cách là một là sử dụng thêm các cái nguồn để phát ra điện. Ví dụ như là chúng ta thiết kế các cái hệ thống điện năng lượng mặt trời hoặc là hệ thống điện gió để bổ sung thêm các cái nguồn điện cho gia đình. Ngoài ra thì chúng ta muốn tiết kiệm điện năng nhất, chúng ta sẽ phải thay thế những cái bóng đèn compact hoặc những cái bóng đèn huỳnh quang ấy, hoặc là những bóng đèn sợi đốt ấy, bằng các cái bóng đèn. Ví dụ chúng ta phải thay thế những cái loại bóng đèn này
bằng các cái bóng đèn led như thế này thì nó đã tiết kiệm được rất nhiều, và cái độ sáng và độ bền của cái bóng đèn led này thì nó rất cao hơn rất nhiều, và cái tuổi thọ của nó cũng rất là bền. Nó sẽ tiết kiệm được cho ta khoảng 2-3 lần so với là ta sử dụng các cái đèn bóng compact hoặc là bóng đèn sợi đốt. Đèn sợi đốt thì nó còn tốn hơn nhiều đấy. Và ngoài ra thì ta sử dụng các cái thiết bị điện đấy thì ta nên sử dụng những cái thiết bị điện mà nó có cái nhãn là tiết kiệm năng lượng, nó cái đánh cái dấu sao ở phía ngoài đấy để nó đánh cái mức độ là tiết kiệm năng lượng. Ví dụ hàng 5 sao là tiết kiệm điện cao nhất. Vậy thì như là điều hòa chẳng hạn, ta sử dụng các cái dòng điều hòa inverter, tủ lạnh cũng thế, và những cái dòng đó thì nó tiết kiệm điện năng cho chúng ta đến gần 1/2 so với thông thường. Vậy thì đó là cái cách mà mình khuyên các bạn là chúng ta nên sử dụng và mua những cái thiết bị mà nó có cái tem dán nhãn mác là tiết kiệm năng lượng cao, và nó là những cái mà nó hiệu suất làm việc tốt nhất, và nó có cái giảm chi phí tiền điện cho chúng ta được hiệu quả nhất. Vậy thì cái video của mình hôm nay là mình làm đến đây để cho các anh em thấy về những cái sự thật về các cái thiết bị tiết kiệm điện là liệu nó có hiệu quả hay không, và cách nào để chúng ta sẽ tiết kiệm điện nhất, và cái để cho làm cho công tơ nó quay chậm thì ta thấy là ta không thể tác động vào công tơ, cũng như là ta không thể làm những cái việc mà phi pháp để cho tiết kiệm điện được, và ta chỉ bằng cách là phải làm bằng cách là phải sử dụng những cái thiết bị điện tiết kiệm điện để cho nó thay thế cho những tiết kiệm những cái thiết bị mà nó tốn điện hơn, và ta không sử dụng điện thì ta sẽ tắt các cái thiết bị đi để cho giảm cái số điện tiêu thụ, thì nó đỡ ăn cái mức giá bậc thang ấy, thì nó đỡ tốn kém điện cho các bạn. Và video của mình thì hôm nay làm đến đây, và các anh em mà thấy cái video của mình là có ích và hay thì mong các anh em cho mình xin một like và hãy đăng ký kênh ủng hộ mình để mình ra thêm các cái video hay hơn, và hãy comment ý kiến của các bạn như là vậy. Video này mình làm đến đây buổi hôm nay là hết, và mình mong các bạn hãy ủng hộ kênh bằng cách là like video cũng như là đăng ký kênh giúp mình, và để cho mình có động lực ra nhiều các video mới hay hơn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi, và chúc các bạn một ngày vui vẻ.